Rồi đau cô. Rồi cô nằm nữa đi. Đó. Xích qua đây tí cô, xích qua đây tí. Dạ. Rồi, ngay rồi đó. Ok. Nằm nghe dễ chịu không? Dạ đỡ hơn hồi nãy nằm đau lắm. Nãy nằm đau hả? Đau nằm xuống là sắp là cái giống nó không ngay được, nó đau. Bây giờ nằm đi chưa? Dạ, cũng hơi đỡ chưa chưa không? Chưa có im không? Rồi tiếp tục nha. Dạ. Đau không? Đau. Vậy nó mới thông ra nè. Ok, giờ tới đây cắm cái đầu gối xuống đó, đừng gọng nha. Rồi gì đau không? Dạ không. Ok, rồi ngay ra. Sao mà cái chút lưng cái chân, hai chân cô đi mạnh là ngon rồi. Dạ. Đầu cổ nhẹ sáng mắt hả cô? Dạ. Ok, không đau lại đi. Chuồn lên đó. Rồi thẳng chân ra, đưa tay ra cô. Đưa tay ra, căng ra. Đưa bình thường không sao. Bởi vì thầy sợ cái chân thầy đạp á. Dạ. Rồi gì có đau không? Dạ không. Ok. Chân giúp chân nhẹ được. Cô thấy xe nó trúng ở đâu? Dạ té nó tận cái bằng đít xuống. Cái mông á. Dạ cái mông. Chiếc xe leo lên mà chưa xong rồi nó chạy tới cái chợ ngồi tạ cái đít xuống vậy đó thầy. Ở trên nó lạnh xuống á. Lạnh xuống. Dạ. Cái đồ cục sống. Đông sống cũng ngồi mà Sẽ bị đứt đau đó rồi. hả? Dạ. Dạ. Ừ. Rồi cô ngồi vậy đi, thầy giúp cho hai cái chân. Ừ. Cô ngồi vậy thấy nhẹ không? Dạ nhẹ.